Trước khi vị hôn phu gặp tai nạn xe hơi nguy kịch, tôi ngày đêm cầu xin trời cao tha cho anh ấy. Không ngờ lại kích hoạt hệ thống. Để cứu anh ấy, tôi không do dự trao đổi điều kiện với hệ thống. Và cái giá là ngủ 3 năm. Thay anh ấy trở thành người thực vật. Yến Từ, chúng ta phải mãi lén lút thế này sao? Phó Yến Từ chậm rãi chỉnh lại. Nếp nhăn trên áo VC, như thể người đàn ông hoang dã trên ghế sofa. Không phải anh ta. Theo tôi, bạn phải làm tình nhân không thể lộ diện. Không muốn thì có thể dừng bất cứ lúc nào. Vị trí bà phó chỉ thuộc về Vân Gian. Trang mềm mại nhìn, cắn môi rưng rưng nói. Tôi không dám mơ làm vợ anh. Chỉ cần chiếm một góc nhỏ trong tim anh là mãn nguyện rồi. Phó Yến Từ lạnh lùng liếc nhìn cô. Ánh mắt u ám, giọng lạnh lùng pha chút thương hại. Theo tôi 3 năm rồi, chỉ cần bạn ngoan ngoãn, tôi không bạc đãi bạn. Đợi Vân sinh người thừa kế nhà họ Phó, tôi có thể cho bạn một đứa con. Trên giường bệnh, Thẩm Vân Kiệt ngủ 3 năm, nước mắt thấm gối. Hệ thống, tôi không muốn tỉnh lại. Để tôi tiếp tục ngủ đi. Ký chủ, bạn vui quá hóa ngốc à, bạn vất vả hoàn thành nhiệm vụ. Khó khăn lắm mới có thể gặp lại Yến Từ. Giây tiếp theo hệ thống ngỡ ngàng nhìn phòng bệnh. Nam nữ trần truồng trên ghế sofa, là ký chủ. Đó không phải vị hôn phu của bạn sao? Đúng, là anh ấy. Tôi không bao giờ quên được giọng nói của anh ấy. Ký chủ, bạn vừa đi. Anh ấy liền nuôi tình nhân. Đối tượng ngoại tình là em gái bạn. Phó Yến Từ không phải vị hôn phu của tôi. Trang Huyền Ninh không phải em gái tôi. Linh hồn tôi khóc không thành tiếng. Hệ thống, đưa tôi đi. Tôi không muốn gặp họ nữa. Tạ Đông nói không đành lòng. Ký chủ không nhất thiết phải rời thế giới. Bạn có thể tránh xa họ, tìm nơi không ai biết để bắt đầu cuộc sống mới. Phó Yến Từ từng yêu tôi bằng cả mạng sống, nhưng cuối cùng lại yêu Trang Huyền Ninh. Không lâu sau, anh ấy cũng sẽ như ba mẹ và anh trai chán ghét tôi. Thế giới này không còn ai chào đón tôi. Để tôi đi, tôi muốn chết. Mấy đau nhịp tim phát ra âm thanh cảnh báo chói tai. Vân Kiếm. Phó Yến Từ lăn đến bên giường. Khuôn mặt chết lặng của người yêu làm tim anh ta thắt lại. Cố sức hét lên hướng cửa. Người đâu? Phó Yến Từ và Thẩm gia không tha cho tôi. Chỉ có cái chết mới thoát khỏi họ. Ý thức của tôi sắp trở về hư vô. Hệ thống vội vàng nói. Ký chủ, bạn chỉ cần rút lại. Nguyện vọng phục hồi của Yến Từ, tôi sẽ cho bạn đổi thân xác khác. Tôi tỉnh táo lại một chút. Ký chủ đổi thân phận. Phó Yến Từ và Thẩm gia sẽ không còn liên quan. Bạn sẽ có gia đình thật sự yêu thương. Đừng sợ, ký chủ. Đèn phòng cấp cứu sáng mãi không tắt. Phó Yến Từ cầm giấy báo nguy kịch, quỳ trên hành lang lạnh lẽo, cả người thất thần, như bị ném vào vực sâu. Cho đến khi bác sĩ nói giữ được mạng, còn kỳ diệu tỉnh lại. Phó Yến Từ cuối cùng khóc vì vui mừng. Vân Dài, tôi suýt mất em. Em biết không, em đã ngủ 3 năm rồi. Tôi tìm khắp thế giới bác sĩ. Không ai tìm ra nguyên nhân. Họ nói có thể em quá mệt. Vân Dài, xin lỗi, là tại tôi. Đừng bỏ tôi nữa. Phó Yến Từ sợ tôi biến mất, liên tục bày tỏ tình yêu với tôi. 3 năm qua, tôi luôn lo lắng mất em. Không có em tôi sẽ chết. 3 năm qua tôi luôn tưởng tượng cảnh gặp lại. Trong lòng vui mừng, nghĩ 3 năm ngủ sẽ có được hạnh phúc. Nhưng không ngờ lại đối mặt với sự phản bội đẫm máu. Lúc này, trên người anh ta còn mùi hoa nhài Trang Huyền Ninh thích nhất. Mùi này gợi lại những lời dơ bẩn khi hai người ân ái đêm qua. Làm tôi buồn nôn, không thở nổi. Bẩn quá. Nghĩ vậy, tôi không nhịn được nôn. Phó Yến Từ vội vàng lau miệng cho tôi, thỉnh thoảng cẩn thận nhìn tôi. Vài lần muốn nói lại thôi, cuối cùng không nhịn được hỏi. Vân Giai, tối qua em có nghe thấy gì không? Tôi ngẩng đầu nhìn, thấy do sự chột dạ và hoảng loạn trong mắt anh ấy. Anh ấy cũng sợ sao? Tại sao lại chọn trước giường bệnh của tôi? Để tìm cảm giác mạnh, anh chắc rằng tôi sẽ không tỉnh lại. Hay tin rằng tôi không thể rời xa anh? Ký chủ đã tìm thấy tiểu thư của tập đoàn Mộng Tư. Hồn phách không trọn vẹn, nửa tháng sau sẽ chuyển thế đầu thai. Tôi hỏi thăm rồi, đợi Mộng Lý Nguyệt chết, bạn có thể mượn xác hoàn hồn. Mộng Tư mạnh hơn Thẩm gia nhiều. Nửa tháng à? Nửa tháng nữa, tôi sẽ thay đổi thân phận. Tôi nhìn thẳng vào người đàn ông khỏe mạnh trước mặt. Hệ thống, sau khi tôi rút lại nguyện vọng, anh ta sẽ thế nào? Trở lại làm người thực vật. Tôi ngây người. Hệ thống tò mò hỏi, ký chủ hối hận sao? Tôi chỉ chột dạ. Tôi buộc hệ thống xuyên không thế giới khác, chỉ để chữa lành cho anh ấy.
Và bên anh ấy, giờ đây anh ấy lại như 3 năm trước, trở thành người thực vật có thể chết bất cứ lúc nào. Rõ ràng yêu nhau như thế, sao lại thành ra thế này? Mắt tôi nóng lên, vội cúi đầu, cố nén nước mắt. Hệ thống an ủi. Ký chủ, đây vốn là số mệnh của Phó Yến Từ. Đợi mãi không thấy tôi trả lời. Tim Phó Yến Từ chịu xuống. Không khỏi hối hận vì tối qua không cưỡng lại được cám dỗ, làm loạn trong phòng bệnh. Ngày trước ngày anh ấy tỉnh lại. Không đâu, không trùng hợp vậy được, nghe đến đó. Phó Yến Từ chỉ muốn cưới tôi về càng sớm càng tốt, để xua tan nỗi bất an vô cớ. Anh ta cực kỳ nghiêm túc. Vân Dài, bất kể thế nào, người vợ duy nhất của tôi là em. Tôi về nhà họ Phó chuẩn bị lễ hỏi, ngày em xuất viện. Tôi lập tức đến cầu hôn, đám cưới của chúng ta đã bị hoãn 6 năm. Tôi không chờ được nữa, nói xong không chờ tôi phản ứng, anh ta vội rời đi. Cửa phòng bệnh vừa đóng, ba mẹ tôi đã vội đến. Xác nhận tôi tỉnh lại, ba tôi thở phào. Tỉnh rồi, lòng tôi dịu lại. Nhớ lại sự cưng chiều của ba trước năm tôi 5 tuổi. Tôi từng là viên ngọc quý của ba mẹ mà. Nhưng nghe ba tôi nói thầm, Ninh Ninh đã 28 tuổi, cứ kéo dài không phải cách. Ninh Ninh, Trang Uyển Ninh, của nhiên lại là cô ấy. Tôi cười chua chát. Lại muốn tôi làm gì cho Trang Uyển Ninh? Ba mẹ anh trai đều nhường cô ấy. Còn làm kho máu 20 năm. Vẫn chưa đủ sao, cô ta sắp chết rồi mà. Thẩm Vân Kiệt không muốn hỏi ba mẹ có nhớ ai là con ruột của họ không. Mỗi khi anh phản đối, chỉ nhận được sự trách móc vô ơn, ngạo mạn, hống hách. Nếu có thể, tôi thả chết 23 năm trước. Mẹ thấy con gái cúi đầu im lặng, không hài lòng trách mắng. Thấy ba mẹ không biết chào sao. Vậy mà chúng tôi đến tìm con đầu tiên. Thật không ra gì. Nằm giường mấy năm, vẫn không sửa được tính xấu. Dù không còn mong chờ tình mẫu tử, nhưng lòng vẫn đau. Tôi nén cảm xúc dâng trào. Nói đi, muốn tôi làm gì? Mẹ tôi không nghĩ con gái mới tỉnh có chịu được không? Đi thẳng vào vấn đề. Vân Dài, mẹ không ngại nói con biết. Ninh Ninh và Yến Từ ở bên nhau. Mấy năm trước con nằm trên giường nửa sống nửa chết. Làm Yến Từ không dám công khai. Giờ con tỉnh rồi, hãy thành toàn cho họ. Những lời này như búa tạ đập nát tim tôi. Thì ra họ đều biết chuyện của Trang Uyển Ninh và Phó Yến Từ. Giọng tôi khàn khàn chói tai, tiếng khóc nức nở. Người bị phản bội và tổn thương là tôi. Giờ lại trách tôi cản trở họ. Con hôn mê 3 năm, chẳng lẽ còn bắt người ta đợi 3 năm? Mẹ tôi không đồng tình nhìn tôi, trên mặt tràn đầy thất vọng. Ninh Ninh không giống con. Nó không phải con ruột của Thẩm gia. Cao không tới, thấp không thông, bỏ lỡ Yến Từ. Con muốn Ninh Ninh thế nào? Ninh Ninh đã lãng phí quá nhiều tuổi trẻ cho Yến Từ. Vân Dài, làm người không thể ích kỷ vậy. Nói đến cuối cùng, mẹ tôi thả lại một câu. Đây vốn dĩ là của Ninh Ninh. Tôi ngẩng đầu nhìn ba mẹ ruột. Nếu tôi chết, có phải không nợ cô ấy nữa? Được, con định lấy chết uy hiếp bà. Ba tôi tức giận, mắng nhiếc tôi không tiếc lời. 3 năm rồi con nghĩ Yến Từ còn thích con à? Cưới con chỉ vì trách nhiệm. Từ nhỏ đến lớn không có việc nào làm yên lòng. Sao không học sự ngoan ngoãn của Ninh Ninh? Tôi đau lòng. Vậy ba mẹ muốn con thành toàn thế nào? Vị hôn phu gặp tai nạn nguy kịch. Tôi để cứu anh ấy, không do dự trao đổi điều kiện với hệ thống. Và cái giá là ngủ 3 năm thay anh ấy làm người thực vật. 3 năm đã hết. Lại phát hiện vị hôn phu và em gái tôi còn lấy nhau. Ba mẹ tôi lại bắt tôi thành toàn cho em gái, gả cho cậu cả nhà họ Vương bị thần kinh. Vậy ba mẹ muốn con thành toàn thế nào? Ba mẹ đã chọn người liên hôn cho con, là cậu cả nhà họ Vương ở Vinh Thành. Người ta đồng ý cưới con. Vài ngày nữa con nói với Yến Từ là con thay lòng trước. Lúc đó Yến Từ sẽ không có gánh nặng tâm lý. Cũng nhìn thấy Ninh Ninh tốt. Nhà họ Vương không thua gì nhà họ Phó. Con cả qua đó là vinh hoa phú quý. Ba mẹ không hại con. Ký chủ đừng nghe họ. Nhà họ Vương quyền thế ngút trời. Nhưng cậu cả nhà họ Vương bị thần kinh, đánh chết đánh tàn phế 2 vị hôn thê. Nhà họ Thẩm giấu chuyện nhà họ Vương ở trung tâm, một dự án hàng nghìn tỷ, chạy theo liên hôn thương mại. Thẩm gia chỉ lo, sợ người ngoài nói Thẩm gia và Trang Uyển liên hôn vì lợi ích. Ăn cháo đá bát, đúng lúc con tỉnh lại. Muốn con gả đi. Họ trước khi tới đã gặp nhà họ Vương, đã định hôn sự. Tôi chỉ là một tiểu thư Thẩm gia hư danh. Chăm sóc Phó Yến từ 3 năm lại ngủ 3 năm.
Tự nhiên không biết chuyện nhà họ Vương. Với thế lực của Thẩm gia, muốn điều tra, tôi không tin ba mẹ không biết. Nếu không có hệ thống, có lẽ tôi vì Phó Yến Từ thay lòng mà hủy hôn ước, nghe theo ba mẹ gả vào nhà họ Vương. Đây là ba mẹ tốt của tôi. Ý gì? Cả Vinh Thành, trừ hai nhà Tiêu Mạnh, ai hơn nhà họ Vương? Ba Thẩm trưng mặt. Cô nhà họ Vương là mẹ chủ nhà họ Tiêu. Dù vì chết thảm, cùng chủ nhà họ Tiêu hôn mê, quan hệ hai nhà nhạt, nhưng hôm qua chủ nhà họ Tiêu tỉnh. Nhà họ Tiêu chưa chắc là của anh ấy. Chủ nhà họ Tiêu không giúp đỡ cậu của mình. Thần không biểu cảm. Vui mừng, con trèo lên hai nhà Vương Tiêu rồi. Sau này ai dám bắt nạt con? Con nói mẹ thiên vị. Mẹ cho con cái tốt. Đồ chết tiệt không biết tốt xấu. Thẩm Vân Kiệt nhìn mẹ, trong mắt nhiệt tình không có chút do dự và lo lắng. Sao gấp gáp đẩy tôi vào hố lửa vậy? Thực tế cậu cả nhà họ Vương là kẻ điên. Phó Yến Từ cũng thế. Chỉ có tôi biết, trong lòng Phó Yến Từ ẩn chứa con quỷ cố chấp đáng sợ. Trừ khi tôi chết, nếu không thoát khỏi hôn ước hoang đường này. Hệ thống, tôi đồng ý rút lại nguyện vọng Phó Yến Từ hồi phục. Nửa tháng sau mượn xác hoàn hồn. Mạnh thị mạnh hơn ba nhà Vương Phó Thẩm. Tôi không để họ sắp đặt nữa. Được, ký chủ. Thẩm Vân Giai đồng ý đề nghị của ba mẹ. Không muốn 15 ngày cuối cùng, con phải chịu mắng nhiếc không ngừng của ba mẹ. Đợi thân xác này chết đi. Hôn ước với Phó Yến Từ tự hủy. Ngày xuất viện, Thẩm Vân Kiệt gặp lại anh trai Thẩm Lâm Châu. Nhìn đứa em gái mới khỏi bệnh, trong mắt anh ấy chỉ có đề phòng. Niềm vui trong lòng Thẩm Vân Kiệt tan biến. Sợ tôi về làm Trang Huyền Ninh suy nghĩ. Trên đường về, Thẩm Lâm Châu căng thẳng lạnh lùng gõ cửa sổ. Vân Kiệt, Minh Minh, anh ấy mồ côi cha từ nhỏ, sống nhờ nhà người khác, đừng nhìn bề ngoài mạnh mẽ, thực ra rất yếu đuối. Lẽ ra anh ấy phải có một gia đình hạnh phúc. Bác Trang trên trời có linh, cũng không muốn thấy con gái chịu khổ. Thẩm Vân Kiệt cúi xuống. Chịu khổ sao? Trang Huyền Ninh yếu đuối từ nhỏ, được cả nhà họ Thẩm chăm sóc yêu chiều. Ngay cả phòng của tôi cũng cho Trang Huyền Ninh. Từ tiểu học đến đại học, thầy cô bạn bè đều cho rằng việc gì cũng chăm sóc Trang Huyền Ninh. Tôi là người hầu, nửa độc ác, tôi vốn đậu Thanh Bắc. Nhưng để tiện làm kho máu cho cô ấy, tôi chỉ có thể học trường hạng 2. Đây là chịu khổ sao? Khi đến nhà họ Thẩm, Trang Huyền Ninh từ bếp đi ra, trên mặt nở nụ cười mềm mại vô hại. Chị, để mừng chị xuất viện, em nấu vài món, chị hay làm. Thẩm Vân Giai nhìn bàn ăn, cá, tôm, qua, sò điệp, đều là hải sản. Ba mẹ Thẩm mặt đầy tự hào tán thưởng. Không thấy món này có vấn đề. Chị không ăn sao? Trang Huyền Ninh nước mắt rơi như chuỗi ngọc đứt. Chị của Nhiên không chịu chấp nhận. Ninh Ninh chưa làm đủ tốt sao? Thẩm Vân Giai nhìn ba, đập đũa tại chỗ. Dù con có bất mãn với Ninh Ninh, nó cũng là con gái nhà họ Thẩm, là em gái con, bảo con ăn thì ăn. Mẹ Thẩm thất vọng lắc đầu. Vân Giai, con quá bướng bỉnh. Thẩm Lâm Châu nhíu mày chặt hơn. Minh Minh bận cả ngày, con dù chỉ ăn tượng trưng một miếng khó thế sao? Đúng, khó sao? Năm tôi 3 tuổi, vào viện cấp cứu vì dị ứng hải sản. Nhưng họ quên rồi, tôi không ăn. Thẩm Vân Kiệt, ba Thẩm vỗ bàn đứng lên, trong khi ông tức giận nói. Tôi bình tĩnh nói, con dị ứng hải sản, không ăn được. Ba Thẩm sững lại, như nhớ lại cảnh nguy hiểm nhiều năm trước. Xin lỗi, chị. Em không biết. Nước mắt Trang Huyền Ninh không ngừng rơi, khóc như thể bị oan ức lớn. Chị đừng ghét em. Áy náy trên mặt ba Thẩm biến mất. Lạnh lùng trách mắng. Minh Minh không cố ý. Con nói ra làm khó em ấy làm gì? Cảm giác bất lực như số mệnh ập đến. Ốm nằm liệt giường, cơ đùi teo tóp Thẩm Vân Kiệt lảo đảo. Thôi, con mệt, tôi cố nhịn đi vào phòng. Mở cửa phòng trống không, được sửa thành phòng khiêu vũ. Đón con, những năm qua con nằm viện. Phòng này để không cũng phí. Đúng lúc Ninh Ninh học múa cổ điển, nên cho nó dùng. Mẹ Thẩm theo sau, mặt hơi ngượng. Con không để ý chứ? Giờ con tỉnh rồi, phải trả lại rồi chứ? Nhà không thiếu phòng khác. Mẹ Thẩm giận dữ. Xem Ninh Ninh kìa, nó tranh với con bao giờ? Thẩm Vân Kiệt thở dài, nó không cần tranh, đã có tất cả rồi. Mặt mẹ Thẩm thoáng khó chịu. Thẩm Lâm Châu đi tới, nói nghiêm khắc. Thẩm Vân Kiệt, lại làm gì?
Con muốn làm khó chúng ta, hay cố ý nhằm vào Ninh Ninh? Tôi nhìn Thẩm Lâm Châu hồi lâu. Trong mơ hồ, không còn thấy hình bóng người anh trai thương yêu mình ngày bé. Chỉ 3 năm, vị trí của tôi trong lòng anh cũng bị Trang Huyền Ninh chiếm. Tôi nợ Trang Huyền Ninh, sao trả mãi không hết. Thấy nỗi buồn trong mắt tôi, Thẩm Lâm Châu dịu giọng. Vân Kiệt, con quá thành kiến với Ninh Ninh, nó không có ác ý với con, anh mong hai đứa hòa thuận. Với lại con tỉnh bất ngờ, Phong để sau dọn cho con. Đừng làm loạn, con biết rồi. Tôi không phản bác. Tranh cái gì, họ chưa từng để tôi thắng. Cuối cùng tôi dọn vào căn phòng nhỏ trên tầng thượng. Góc tường, chất đống đồ đạc cá nhân từ phòng cũ của tôi. Góc này có nhiều thứ tôi quý trọng. Đều là kỷ niệm tôi không nỡ bỏ, kỷ niệm về gia đình và tình yêu. Ha ha, tôi nên nhận ra sớm hơn. 23 năm trước, ngôi nhà này đã không còn là của tôi. Họ đều bước ra được. Chỉ còn tôi ở lại quá khứ. Đã đến lúc buông bỏ.